Con giòi. Maggot. Con giòi. Maggot. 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 Liệu pháp chữa bệnh. Therapy. Liệu pháp chữa bệnh. Therapy. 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 Cho các mục đích chữa bệnh. For therapeutic purposes. Cho các mục đích chữa bệnh. For therapeutic purposes. For therapeutic purposes. For therapeutic purposes. Quấy phá. Infest. Quấy phá. Infest. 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 Vết thương. Wound. Vết thương. Wound. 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 Ấu trùng. Larva. Ấu trùng. Larva. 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 Sự phục hưng. Renaissance. Sự phục hưng. Renaissance. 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 Thời hoàng kim. Heyday. Thời hoàng kim. Heyday. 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 Người lính. Soldier. Người lính. Soldier. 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 Chiến trường. Battlefield. Chiến trường. Battlefield. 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 Phục hồi. Recover. Phục hồi. Recover. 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 Sự nhiễm trùng. Bệnh lây nhiễm. Infection. Sự nhiễm trùng. Bệnh lây nhiễm. Infection. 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 Ruồi xanh. Blowfly. Ruồi xanh. Blowfly. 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 Có tác dụng. Do the job. Có tác dụng. Do the job. Do the job. Do the job. Ăn. Devour. Ăn. Devour. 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 Mô. Tissue. Mô. Tissue. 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 Vết thương hở. An open wound. Vết thương hở. An open wound. An open wound. An open wound. Xác chết tử thi. Corpse. Xác chết tử thi. Corpse. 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 Nở trứng. Hatch. Nở trứng. Hatch. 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 Da thịt. Flesh. Da thịt. Flesh. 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 Vi khuẩn. Bacteria. Vi khuẩn. Bacteria. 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 Phát triển. Thrive. Phát triển. Thrive. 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 Tiết ra. Thải ra. Excrete. Tiết ra. Thải ra. Excrete. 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 Hợp chất. Compound. Hợp chất. Compound. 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 Gây chết người. Lethal. Gây chết người. Lethal. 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 Kích thích phát triển. Growth stimulating. Kích thích phát triển. Growth stimulating. Growth stimulating. Growth stimulating. Bò lúc nhúc trên cái gì. Crawl over something. Bò lúc nhúc trên cái gì. Crawl over something. Crawl over something. Crawl over something. Biến
đổi, biến hóa thành cái gì? Metamorphose into something. Biến đổi, biến hóa thành cái gì? Metamorphose into something. Metamorphose into something. Metamorphose into something. Thuốc kháng sinh. Antibiotic. Thuốc kháng sinh. Antibiotic. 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 Nổi lên, xuất hiện. Emerge. Nổi lên, xuất hiện. Emerge. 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 Mất dần, mờ dần. Fade. Mất dần, mờ dần. Fade. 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 Tình trạng bị lãng quên, không có ai biết đến. Obscurity. Tình trạng bị lãng quên, không có ai biết đến. Obscurity. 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 Chìm dần vào quên lãng. Fade into obscurity. Chìm dần vào quên lãng. Fade into obscurity. Fade into obscurity. Fade into obscurity. Sự hồi sinh, sự phục hồi. Revival. Sự hồi sinh, sự phục hồi. Revival. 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 Sự đề kháng. Resistance. Sự đề kháng. Resistance. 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 Sự lên án. Condemnation. Sự lên án. Condemnation. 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 Tiêu thụ. Consume. Tiêu thụ. Consume. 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 Thịnh vượng. Prosper. Thịnh vượng. Prosper. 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 Track 32. Sức mạnh của chữa bệnh. The healing power. Sức mạnh của chữa bệnh. The healing power. The healing power. The healing power. Loài người. Human beings. Loài người. Human beings. Human beings. Human beings. Một vài lần. Several times. Một vài lần. Several times. Several times. Several times. Cho các mục đích chữa bệnh. For therapeutic purposes. Cho các mục đích chữa bệnh. For therapeutic purposes. For therapeutic purposes. For therapeutic purposes. Đã nhận ra rằng. Notice that. Đã nhận ra rằng. Notice that. Notice that. Notice that. Rẻ hơn. Cheaper. Rẻ hơn. Cheaper. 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 Hiệu quả hơn. More effective. Hiệu quả hơn. More effective. More effective. More effective. Ở một vài khía cạnh. In some respects. Ở một vài khía cạnh. In some respects. In some respects. In some respects. Có thời điểm. At times. Có thời điểm. At times. At times. At times. Liên quan nhiều hơn tới. Have more to do with. Liên quan nhiều hơn tới. Have more to do with. Have more to do with. Have more to do with. Thời hoàng kim. The modern heyday. Thời hoàng kim. The modern heyday. The modern heyday. The modern heyday. Đã rất bất ngờ khi phát hiện ra. Was shocked to notice that. Đã rất bất ngờ khi phát hiện ra. Was shocked to notice that. Was shocked to notice that. Was shocked to notice that. Trên chiến trường. On a battlefield. Trên chiến trường. On a battlefield. On a battlefield.
On a battlefield. Bị quấy phá bởi. Infested with. Bị quấy phá bởi. Infested with. Infested with. Infested with. Đã phục hồi tốt hơn. Had recovered better. Đã phục hồi tốt hơn. Had recovered better. Had recovered better. Had recovered better. Các cơ sở y tế. The medical establishment. Các cơ sở y tế. The medical establishment. The medical establishment. The medical establishment. Chữa lành. Cure. Chữa lành. Cure. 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 Các ca nhiễm trùng khó nhất. The toughest infections. Các ca nhiễm trùng khó nhất. The toughest infections. The toughest infections. The toughest infections. Liệu pháp chữa trị bằng giòi. Maggot therapy. Liệu pháp chữa trị bằng giòi. Maggot therapy. Maggot therapy. Maggot therapy. Đúng loại ấu trùng. The right kind of larva. Đúng loại ấu trùng. The right kind of larva. The right kind of larva. The right kind of larva. Sẽ có tác dụng. Will do the job. Sẽ có tác dụng. Will do the job. Will do the job. Will do the job. Trên một vết thương hở. In an open wound. Trên một vết thương hở. In an open wound. In an open wound. In an open wound. Trên một tử thi. In a corpse. Trên một tử thi. In a corpse. In a corpse. In a corpse. Ngược lại. On the other hand. Ngược lại. On the other hand. On the other hand. On the other hand. Cần được tránh. Must be avoided. Cần được tránh. Must be avoided. Must be avoided. Must be avoided. Phần da thịt chết. The dead flesh. Phần da thịt chết. The dead flesh. The dead flesh. The dead flesh. Phát triển. Thrive. Phát triển. Thrive. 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 Các hợp chất. Compounds. Các hợp chất. Compounds. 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 Vi khuẩn. Bacteria. Vi khuẩn. Bacteria. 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 Nuốt. Swallow. Nuốt. Swallow. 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 Bỏ qua. Ignore. Bỏ qua. Ignore. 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 Trên thực tế. In fact. Trên thực tế. In fact. In fact. In fact. Biến thành ruồi. Zoomorphous into flies. Biến thành ruồi. Zoomorphous into flies. Zoomorphous into flies. Zoomorphous into flies. Không để lại dấu vết. Without a trace. Không để lại dấu vết. Without a trace. Without a trace. Without a trace. Nhân viên bệnh viện. The hospital staff. Nhân viên bệnh viện. The hospital staff. The hospital staff. The hospital staff. Thuốc kháng sinh đầu tiên. The first antibiotics. Thuốc kháng sinh đầu tiên. The first antibiotics. The first antibiotics. The first antibiotics. Đã nhanh chóng rơi vào quên lãng.
Quickly faded into obscurity. Đã nhanh chóng rơi vào quên lãng. Quickly faded into obscurity. Quickly faded into obscurity. Quickly faded into obscurity. Track 33. Truyền đạt, giao tiếp. Communicate. Truyền đạt, giao tiếp. Communicate. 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 Kết hợp với. Ally with. Kết hợp với. Ally with. Ally with. Ally with. Phương tiện. Means. Phương tiện. Means. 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 Về mặt sinh học. Biologically. Về mặt sinh học. Biologically. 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 Xét về mặt sinh học. Biologically speaking. Xét về mặt sinh học. Biologically speaking. Biologically speaking. Biologically speaking. Khác biệt với. Distinct from. Khác biệt với. Distinct from. Distinct from. Distinct from. Cơ chế xử lý. Processing mechanism. Cơ chế xử lý. Processing mechanism. Processing mechanism. Processing mechanism. Sự lý giải. Interpretation. Sự lý giải. Interpretation. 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 Quả thực, thực sự. Indeed. Quả thực, thực sự. Indeed. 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 Tồn tại. Exist. Tồn tại. Exist. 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 Sự tò mò. Curiosity. Sự tò mò. Curiosity. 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 Hệ thống thính giác. Auditory system. Hệ thống thính giác. Auditory system. Auditory system. Auditory system. Bác sĩ phẫu thuật. Surgeon. Bác sĩ phẫu thuật. Surgeon. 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 Quan sát. Observe. Quan sát. Observe. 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 Bị suy giảm, suy yếu, bị tổn hại. Impaired. Bị suy giảm, suy yếu, bị tổn hại. Impaired. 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 Thùy thái dương. Temporal lobe. Thùy thái dương. Temporal lobe. Temporal lobe. Temporal lobe. Chuyên môn hóa. Specialize. Chuyên môn hóa. Specialize. Track 34. Rõ ràng là khác biệt so với. Clearly different from. Rõ ràng là khác biệt so với. Clearly different from. Clearly different from. Clearly different from. Truyền đạt. Communicate. Truyền đạt. Communicate. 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 Cảm xúc của họ. Their emotion. Cảm xúc của họ. Their emotion. Their emotion. Their emotion. Được kết hợp với. Allied with. Được kết hợp với. Allied with. Allied with. Allied with. Những phương tiện giao tiếp mạnh mẽ nhất. The most powerful means of communication. Những phương tiện giao tiếp mạnh mẽ nhất. The most powerful means of communication. The most powerful means of communication. The most powerful means of communication. Xét về mặt sinh học. Biologically speaking. Xét về mặt sinh học. Biologically speaking. Biologically speaking. Biologically speaking. Thực sự khác biệt so với. Truly distinct from. Thực sự khác biệt so với. Truly distinct from. Truly distinct from. Truly distinct from. Một cơ chế xử lý riêng biệt. A distinct processing mechanism. Một cơ chế xử lý riêng biệt.
A distinct processing mechanism. A distinct processing mechanism. A distinct processing mechanism. Sự lý giải. The interpretation. Sự lý giải. The interpretation. The interpretation. The interpretation. Một cơ chế riêng biệt như thế. Such a separate mechanism. Một cơ chế riêng biệt như thế. Such a separate mechanism. Such a separate mechanism. Such a separate mechanism. Hệ thống thính giác. The auditory system. Hệ thống thính giác. The auditory system. The auditory system. The auditory system. Bị suy yếu. Was impaired. Bị suy yếu. Was impaired. Was impaired. Was impaired. Một phần cụ thể của não bộ. A particular part of the brain. Một phần cụ thể của não bộ. A particular part of the brain. A particular part of the brain. A particular part of the brain. Các nhiệm vụ xử lý ngôn ngữ khác nhau. Different language processing tasks. Các nhiệm vụ xử lý ngôn ngữ khác nhau. Different language processing tasks. Different language processing tasks. Different language processing tasks. Bằng chứng đầu tiên. The first pieces of evidence. Bằng chứng đầu tiên. The first pieces of evidence. The first pieces of evidence. The first pieces of evidence. Được chuyên môn hóa. Are specialized. Được chuyên môn hóa. Are specialized. Are specialized. Track 35. Sự khác biệt. Distinction. Sự khác biệt. Distinction. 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 Giải điệu. Tune. Giải điệu. Tune. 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 Tính đến thời điểm đó, trước thời điểm đó. Up to that point. Tính đến thời điểm đó, trước thời điểm đó. Up to that point. Up to that point. Up to that point. Nhạc cổ điển. Classical music. Nhạc cổ điển. Classical music. Classical music. Classical music. Sự liên hệ. Contact. Sự liên hệ. Contact. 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 Sự công nhận, sự thừa nhận. Recognition. Sự công nhận, sự thừa nhận. Recognition. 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 Sự thừa nhận rộng rãi. General recognition. Sự thừa nhận rộng rãi. General recognition. General recognition. General recognition. Đại chúng thuộc về đại chúng. Mass. Đại chúng thuộc về đại chúng. Mass. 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 Chia tách, tách ra. Split away. Chia tách, tách ra. Split away. Split away. Split away. Không tương hợp, không phù hợp với. Incompatible with. Không tương hợp, không phù hợp với. Incompatible with. Incompatible with. Incompatible with. Khía cạnh, đặc điểm. Respect. Khía cạnh, đặc điểm. Respect. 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 Chi phối, thống trị. Dominate. Chi phối, thống trị. Dominate. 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 Sự quảng bá. Promotion. Sự quảng bá. Promotion. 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 Sự phản kháng mang tính xã hội. Social protest. Sự phản kháng mang tính xã hội. Social protest. Social protest. Social protest. Mang tính thống nhất. Unified. Mang tính thống nhất. Unified. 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 Phụ thuộc vào. Depend on. Phụ thuộc vào. Depend on. Depend on. Depend on. Lạ kỳ thay, một cách tò mò. Curiously.
Lạ kỳ thay, một cách tò mò. Curiously. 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 Nhạc sĩ, nhà soạn nhạc. Musician. Nhạc sĩ, nhà soạn nhạc. Musician. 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 Thuộc opera. Operatic. Thuộc opera. Operatic. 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 Đạt được, chiếm được. Achieve. Đạt được, chiếm được. Achieve. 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 Có liên hệ với, được gắn liền với. Be associated with. Có liên hệ với, được gắn liền với. Be associated with. Be associated with. Be associated with. Thông thường, một cách truyền thống. Traditionally. Thông thường, một cách truyền thống. Traditionally. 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 Được cho là làm gì. Be supposed to do something. Được cho là làm gì. Be supposed to do something. Be supposed to do something. Be supposed to do something. Vô tận, không thể thỏa mãn. Insatiable. Vô tận, không thể thỏa mãn. Insatiable. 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 Sự khao khát. Desire. Sự khao khát. Desire. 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 Nuôi nấng, nuôi dạy. Raise. Nuôi nấng, nuôi dạy. Raise. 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 Giàu có, sung túc. Affluent. Giàu có, sung túc. Affluent. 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 Độ tuổi trung niên. Middle age. Độ tuổi trung niên. Middle age. Middle age. Track 36. Một sự khác biệt. A distinction. Một sự khác biệt. A distinction. A distinction. A distinction. Các giai điệu khiêu vũ. Dance tunes. Các giai điệu khiêu vũ. Dance tunes. Dance tunes. Dance tunes. Những gì mà chúng ta gọi là. What we have come to call. Những gì mà chúng ta gọi là. What we have come to call. What we have come to call. What we have come to call. Một vài điểm liên hệ. Some points of contact. Một vài điểm liên hệ. Some points of contact. Some points of contact. Some points of contact. Sự thừa nhận rộng rãi. General recognition. Sự thừa nhận rộng rãi. General recognition. General recognition. General recognition. Một giọng hát hay. A good voice. Một giọng hát hay. A good voice. A good voice. A good voice. Nền giải trí đại chúng. Mass entertainment. Nền giải trí đại chúng. Mass entertainment. Mass entertainment. Mass entertainment. Đã tách ra. Split away. Đã tách ra. Split away. Split away. Split away. Một sức sống mạnh mẽ hơn. A stronger life. Một sức sống mạnh mẽ hơn. A stronger life. A stronger life. A stronger life. Không tương hợp với. Incompatible with. Không tương hợp với. Incompatible with. Incompatible with. Incompatible with. Xét trên một vài khía cạnh. In some respects. Xét trên một vài khía cạnh. In some respects. In some respects. In some respects. Sự quảng bá văn hóa của thanh thiếu niên. The promotion of youth culture. Sự quảng bá văn hóa của thanh thiếu niên. The promotion of youth culture. The promotion of youth culture. The promotion of youth culture. Một sự kiện thời trang. A fashion event. Một sự kiện thời trang. A fashion event. A fashion event. A fashion event. Các điệu nhảy. Dance styles. Các điệu nhảy. Dance styles. Dance styles. Dance styles.
Một loại hình nghệ thuật thống nhất. A unified art. Một loại hình nghệ thuật thống nhất. A unified art. A unified art. A unified art. Phụ thuộc vào. Depend on. Phụ thuộc vào. Depend on. Depend on. Depend on. Lạ kỳ thay. Curiously. Lạ kỳ thay. Curiously. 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 Các ca sĩ opera. Operatic singers. Các ca sĩ opera. Operatic singers. Operatic singers. Operatic singers. Những ngôi sao nhạc rock. Rock stars. Những ngôi sao nhạc rock. Rock stars. Rock stars. Rock stars. Theo đúng cách như vậy. In the same way. Theo đúng cách như vậy. In the same way. In the same way. In the same way. Nhiều người trẻ. Many young people. Nhiều người trẻ. Many young people. Many young people. Many young people. Bị gắn liền với. Be associated with. Bị gắn liền với. Be associated with. Be associated with. Be associated with. Các công ty thu âm. Recording companies. Các công ty thu âm. Recording companies. Recording companies. Recording companies. Một khao khát vô tận. An insatiable desire. Một khao khát vô tận. An insatiable desire. An insatiable desire. An insatiable desire. Một thế hệ lớn lên với nhạc rock. A generation raised on rock. Một thế hệ lớn lên với nhạc rock. A generation raised on rock. A generation raised on rock. A generation raised on rock. Nhóm những người trung niên khá giả. Affluent middle age. Nhóm những người trung niên khá giả. Affluent middle age. Affluent middle age. Affluent middle age. Track 37. Truyện tranh. Comic strip. Truyện tranh. Comic strip. Comic strip. Comic strip. Truyện tranh màu. Full color comic strip. Truyện tranh màu. Full color comic strip. Full color comic strip. Full color comic strip. Bắt đầu trong kinh doanh, công việc. Start out. Bắt đầu trong kinh doanh, công việc. Start out. Start out. Start out. Công ty, tổ chức lớn có tên tuổi. Giant. Công ty, tổ chức lớn có tên tuổi. Giant. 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 Báo chí, báo giới. Press. Báo chí, báo giới. Press. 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 Phần phụ chương. Supplement. Phần phụ chương. Supplement. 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 Truyện tranh màu thường xuất hiện trên các báo Mỹ. Sunday funnies. Truyện tranh màu thường xuất hiện trên các báo Mỹ. Sunday funnies. Sunday funnies. Sunday funnies. Đối thủ cạnh tranh. Rival. Đối thủ cạnh tranh. Rival. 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 Cực kỳ phổ biến. Immensely popular. Cực kỳ phổ biến. Immensely popular. Immensely popular. Immensely popular. Sự giải khuây làm giảm bớt sự đơn điệu. Relief. Sự giải khuây làm giảm bớt sự đơn điệu. Relief. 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 Thúc đẩy. Boost. Thúc đẩy. Boost. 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 Nhân vật. Character. Nhân vật. Character. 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 Nhà sáng tạo. Creator. Nhà sáng tạo. Creator. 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 Bị lôi kéo, bị quyến rũ. Be lured away. Bị lôi kéo, bị quyến rũ. Be lured away. Be lured away. Be lured away.
đầy tham vọng, ambitious, đầy tham vọng, ambitious, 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 người tiên phong, pioneer, người tiên phong, pioneer, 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 trò khôi hài, trò hề, farce, trò khôi hài, trò hề, farce, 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 tiêu biểu cho, hình thành đặc trưng cho, characterize, tiêu biểu cho, hình thành đặc trưng cho, characterize, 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 khung lời thoại, speech balloon, khung lời thoại, speech balloon, speech balloon, speech balloon, kết hợp chặt chẽ, incorporate, kết hợp chặt chẽ, incorporate, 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 sự châm biếm, satire, sự châm biếm, satire, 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 nguyên mẫu, prototype, nguyên mẫu, prototype, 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 chứa đựng, bao gồm, contain, chứa đựng, bao gồm, contain, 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 dàn nhân vật, cast of characters, dàn nhân vật, cast of characters, cast of characters, cast of characters, thoát khỏi, tránh khỏi cái gì, do away with, thoát khỏi, tránh khỏi cái gì, do away with, do away with, do away with, cảnh bao quát, panoramic scene, cảnh bao quát, panoramic scene, panoramic scene, panoramic scene, việc cung cấp tin tức, syndication, việc cung cấp tin tức, syndication, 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 đóng một vai trò quan trọng trong việc gì, play a major role in, đóng một vai trò quan trọng trong việc gì, play a major role in, play a major role in, play a major role in, lan truyền, spread, lan truyền, spread, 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 sự phổ biến, popularity, sự phổ biến, popularity, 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 người bắt chước, imitator, người bắt chước, imitator, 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 sản phẩm, món ăn, mặt hàng chủ yếu, thiết yếu, yếu tố chính, staple, sản phẩm, món ăn, mặt hàng chủ yếu, thiết yếu, yếu tố chính, staple, staple, Track 38. truyện tranh hiện đại, the modern comic strip, truyện tranh hiện đại, the modern comic strip, the modern comic strip, the modern comic strip, một cuộc chiến tranh báo chí, a newspaper war, một cuộc chiến tranh báo chí, a newspaper war, a newspaper war, a newspaper war, những công ty có tên tuổi, giants, những công ty có tên tuổi, giants, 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 vào cuối thế kỷ 19, in the late 19th century, vào cuối thế kỷ 19, in the late 19th century, in the late 19th century, in the late 19th century, đã xuất hiện, appeared, đã xuất hiện, appeared, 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 được sở hữu bởi, owned by, được sở hữu bởi, owned by, owned by, owned by, tương tự với, similar to, tương tự với, similar to, similar to, similar to, 2 năm sau đó, 2 years later, 2 năm sau đó, 2 years later, 2 years later, 2 years later,
Cực kỳ phổ biến. Immensely popular. Cực kỳ phổ biến. Immensely popular. Immensely popular. Immensely popular. Đã thúc đẩy doanh số bán báo. Boosted the sale of papers. Đã thúc đẩy doanh số bán báo. Boosted the sale of papers. Boosted the sale of papers. Boosted the sale of papers. Nhân vật truyện tranh dài kỳ đầu tiên. The first continuous comic character. Nhân vật truyện tranh dài kỳ đầu tiên. The first continuous comic character. The first continuous comic character. The first continuous comic character. Đã bị lôi kéo khỏi. Had been lured away from. Đã bị lôi kéo khỏi. Had been lured away from. Had been lured away from. Had been lured away from. Ở nhiều phương diện. In many ways. Ở nhiều phương diện. In many ways. In many ways. In many ways. Đoạn đối thoại hài hước của nó. It's comic dialogue. Đoạn đối thoại hài hước của nó. It's comic dialogue. It's comic dialogue. It's comic dialogue. Đã hình thành đặc trưng. Came to characterize. Đã hình thành đặc trưng. Came to characterize. Came to characterize. Came to characterize. Đã giới thiệu. Introduced. Đã giới thiệu. Introduced. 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 Kết hợp tất cả các yếu tố. Incorporate all the elements. Kết hợp tất cả các yếu tố. Incorporate all the elements. Incorporate all the elements. Incorporate all the elements. Được dựa trên. Based on. Được dựa trên. Based on. Based on. Based on. Được xuất bản lần đầu tiên. First published. Được xuất bản lần đầu tiên. First published. First published. First published. Nguyên mẫu. The prototype. Nguyên mẫu. The prototype. The prototype. The prototype. Một dàn nhân vật xuyên suốt. A continuous cast of characters. Một dàn nhân vật xuyên suốt. A continuous cast of characters. A continuous cast of characters. A continuous cast of characters. Đã được chia ra thành. Was divided into. Đã được chia ra thành. Was divided into. Was divided into. Was divided into. Những cảnh bao quát lớn hơn. The larger panoramic scenes. Những cảnh bao quát lớn hơn. The larger panoramic scenes. The larger panoramic scenes. The larger panoramic scenes. Đã đóng một vai trò quan trọng. Played a major role. Đã đóng một vai trò quan trọng. Played a major role. Played a major role. Played a major role. Sự phổ biến của truyện tranh. The popularity of comic strips. Sự phổ biến của truyện tranh. The popularity of comic strips. The popularity of comic strips. The popularity of comic strips. Những truyện tranh đen trắng theo ngày. Daily black and white strips. Những truyện tranh đen trắng theo ngày. Daily black and white strips. Daily black and white strips. Daily black and white strips. Nó được tiếp nối bởi. It was followed by. Nó được tiếp nối bởi. It was followed by. It was followed by. It was followed by. Một yếu tố chính của. A staple of. Một yếu tố chính của. A staple of. A staple of. A staple of. Track 39. Quy định, quy tắc. Regulation. Quy định, quy tắc. Regulation. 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 Sự khó thực thi. Unenforceability. Sự khó thực thi. Unenforceability. Unenforceability.
Unenforceability. Bản quyền tác giả. Copyright. Bản quyền tác giả. Copyright. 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 Chủ nhà in, thợ in. Printer. Chủ nhà in, thợ in. Printer. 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 Nhà xuất bản, người xuất bản. Publisher. Nhà xuất bản, người xuất bản. Publisher. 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 Đảm nhận, đảm trách. Undertake. Đảm nhận, đảm trách. Undertake. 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 Vốn, tiền vốn. Capital. Vốn, tiền vốn. Capital. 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 Chữ in, kiểu chữ in. Type. Chữ in, kiểu chữ in. Type. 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 Ấn phẩm khổ lớn. Broadside. Ấn phẩm khổ lớn. Broadside. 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 Rủi ro về tài chính. Financial risk. Rủi ro về tài chính. Financial risk. Financial risk. Financial risk. Thích hợp cho cái gì? Lend itself to something. Thích hợp cho cái gì? Lend itself to something. Lend itself to something. Lend itself to something. Khiến cho phép ai có thể làm gì? Enable somebody to do something. Khiến cho phép ai có thể làm gì? Enable somebody to do something. Enable somebody to do something. Enable somebody to do something. Tính toán nhầm. Miscalculate. Tính toán nhầm. Miscalculate. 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 Tổn thất, sự thua lỗ. Loss. Tổn thất, sự thua lỗ. Loss. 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 Gây khổ sở, đau đớn. Agonizing. Gây khổ sở, đau đớn. Agonizing. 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 Giữ lại, giữ nằm im một số tiền. Tie up. Giữ lại, giữ nằm im một số tiền. Tie up. Tie up. Tie up. Chủ nợ, người cho vay. Creditor. Chủ nợ, người cho vay. Creditor. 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 Sự thanh toán, việc thanh toán tiền. Payment. Sự thanh toán, việc thanh toán tiền. Payment. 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 Loại sách mỏng có bìa mềm. Pamphlet. Loại sách mỏng có bìa mềm. Pamphlet. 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 Tiểu luận, luận văn ngắn. Tract. Tiểu luận, luận văn ngắn. Tract. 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 Sách giáo lý vấn đáp. Catechism. Sách giáo lý vấn đáp. Catechism. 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 Sách vỡ lòng sẽ cung cấp kiến thức cơ bản về một chủ đề nào đó. Primer. Sách vỡ lòng sẽ cung cấp kiến thức cơ bản về một chủ đề nào đó. Primer. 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 Sách văn học dân gian. Chapbook. Sách văn học dân gian. Chapbook. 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 Khổ giấy, khổ sách. Format. Khổ giấy, khổ sách. Format. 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 Giấy bồi. Board. Giấy bồi. Board. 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 Giấy bìa cứng. Cardboard. Giấy bìa cứng. Cardboard. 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 Đính khâu. Stitch. Đính khâu. Stitch. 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 Tiền đề. Antecedent. Tiền đề. Antecedent. Antecedent.
Antecedent. Sách bìa mềm. Paperback. Sách bìa mềm. Paperback. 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 Mang lại lợi nhuận, sinh lãi. Cost effective. Mang lại lợi nhuận, sinh lãi. Cost effective. Cost effective. Cost effective. Hấp dẫn, thu hút. Appealing. Hấp dẫn, thu hút. Appealing. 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 Mang tính chất thời sự. Topical. Mang tính chất thời sự. Topical. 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 Thoáng qua, chỉ trong thời gian ngắn. Fleeting. Thoáng qua, chỉ trong thời gian ngắn. Fleeting. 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 Quyển niên giám. Almanac. Quyển niên giám. Almanac. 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 Gắn liền với, đi đôi với. Pertain to something. Gắn liền với, đi đôi với. Pertain to something. Pertain to something. Pertain to something. Nơi sự việc xảy ra. Locale. Nơi sự việc xảy ra. Locale. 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 Người tiền nhiệm, tiền thân. Predecessor. Người tiền nhiệm, tiền thân. Predecessor. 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 Phức tạp, tinh vi. Elaborate. Phức tạp, tinh vi. Elaborate. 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 Lâu dài, vĩnh viễn. Enduring. Lâu dài, vĩnh viễn. Enduring. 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 Track 40. Sự thiếu các quy định về in ấn. The lack of printing regulations. Sự thiếu các quy định về in ấn. The lack of printing regulations. The lack of printing regulations. The lack of printing regulations. Luật bản quyền của Anh. British copyright law. Luật bản quyền của Anh. British copyright law. British copyright law. British copyright law. Đã làm cho nó có thể. Made it possible. Đã làm cho nó có thể. Made it possible. Made it possible. Made it possible. Đóng vai trò như các nhà xuất bản. Act as publishers. Đóng vai trò như các nhà xuất bản. Act as publishers. Act as publishers. Act as publishers. Các dự án xuất bản lớn. Major publishing projects. Các dự án xuất bản lớn. Major publishing projects. Major publishing projects. Major publishing projects. Đã có thể được nhập khẩu. Could be imported. Đã có thể được nhập khẩu. Could be imported. Could be imported. Could be imported. Những khoản vốn nhỏ. Small amounts of capital. Những khoản vốn nhỏ. Small amounts of capital. Small amounts of capital. Small amounts of capital. Với rủi ro về tài chính nhỏ nhất. With minimal financial risk. Với rủi ro về tài chính nhỏ nhất. With minimal financial risk. With minimal financial risk. With minimal financial risk. Một mặt giấy. One sheet of paper. Một mặt giấy. One sheet of paper. One sheet of paper. One sheet of paper. Mức vốn đầu tư thấp hơn. Lower investments of capital then. Mức vốn đầu tư thấp hơn. Lower investments of capital then. Lower investments of capital then. Lower investments of capital then. Thích hợp với. Lent itself to. Thích hợp với. Lent itself to. Lent itself to. Lent itself to. Mang tính tạm thời. Temporary. Mang tính tạm thời. Temporary. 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 Đáp ứng được nhu cầu bán sản phẩm ngay.
Meet with ready sale. Đáp ứng được nhu cầu bán sản phẩm ngay. Meet with ready sale. Meet with ready sale. Meet with ready sale. Đã tính toán sai. Miscalculated. Đã tính toán sai. Miscalculated. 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 Một sự thua lỗ lớn. A major loss. Một sự thua lỗ lớn. A major loss. A major loss. A major loss. Ngay lập tức. Immediately. Ngay lập tức. Immediately. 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 Chờ đợi một cách khổ sở. Agonizing wait. Chờ đợi một cách khổ sở. Agonizing wait. Agonizing wait. Agonizing wait. Bị mắc kẹt. Tied up. Bị mắc kẹt. Tied up. Tied up. Tied up. Những chủ nợ. Creditors. Những chủ nợ. Creditors. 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 Những ấn phẩm khổ lớn. Broadsides. Những ấn phẩm khổ lớn. Broadsides. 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 Những cuốn sách văn học dân gian. Chapbooks. Những cuốn sách văn học dân gian. Chapbooks. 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 Tương đối rẻ. Relatively inexpensive. Tương đối rẻ. Relatively inexpensive. Relatively inexpensive. Relatively inexpensive. Những câu chuyện kể được nhiều người yêu thích. Popular tales. Những câu chuyện kể được nhiều người yêu thích. Popular tales. Popular tales. Popular tales. Các bài thơ. Poems. Các bài thơ. Poems. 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 Những câu chuyện cười. Jokes. Những câu chuyện cười. Jokes. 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 Số trang. Number of pages. Số trang. Number of pages. Number of pages. Number of pages. Chỉ được đính lại. Merely stitched. Chỉ được đính lại. Merely stitched. Merely stitched. Merely stitched. Những quyển sách bìa mềm ngày nay. Modern day paperbacks. Những quyển sách bìa mềm ngày nay. Modern day paperbacks. Modern day paperbacks. Modern day paperbacks. Giấy tốt. Fine paper. Giấy tốt. Fine paper. Fine paper. Fine paper. Được bán với giá rẻ. Sold cheaply. Được bán với giá rẻ. Sold cheaply. Sold cheaply. Sold cheaply. Các khoản đầu tư hấp dẫn nhất vào ngành xuất bản. The most appealing publishing investments. Các khoản đầu tư hấp dẫn nhất vào ngành xuất bản. The most appealing publishing investments. The most appealing publishing investments. The most appealing publishing investments. Một nguồn thu nhập khá đáng tin cậy. A reasonably reliable source of income. Một nguồn thu nhập khá đáng tin cậy. A reasonably reliable source of income. A reasonably reliable source of income. A reasonably reliable source of income. Theo lẽ tự nhiên. By nature. Theo lẽ tự nhiên. By nature. By nature. By nature. Các ấn bản thường niên. Annual publications. Các ấn bản thường niên. Annual publications. Annual publications. Annual publications. Của một năm cụ thể. Of a given year. Của một năm cụ thể. Of a given year. Of a given year. Of a given year. Gắn liền với. Pertains to. Gắn liền với. Pertains to. Pertains to. Pertains to.